Trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm này với không gian bức bí và chật chội ở các thành phố lớn thì có lẽ không gì hơn là việc được ngâm mình bơi lội trong các hồ bơi. Thế nhưng hiện nhiều người dân ở thủ đô Hà Nội lại đang chọn cách giải nhiệt tiềm ẩn nhiều mối nguy hiểm khi mà đi bơi ở những bãi tắm tự phát và không có người trông coi quản lý. Mấy ngày nay thì cứ vào cuối giờ chiều là các bãi tắm tự phát ở gần khu vực Quảng An, quận Tây Hồ lại đông nghịt người đến tắm. Từ trẻ nhỏ đến người già, thậm chí là cả thú nuôi cũng cùng nhau bơi lội đùa nghịch. Nước dù không sạch nhưng người đến tắm lại coi đây là không gian thoáng đãng, mát mẻ, hiếm hoi giữa lòng thành phố chật chội oi bức. Vậy nên dù đã có biển cấm nhưng rất nhiều người vẫn lựa chọn bãi tắm miễn phí này. Hồ Linh Đàm, quận Hoàng Mai cũng đang trở thành điểm đến bơi lội của nhiều gia đình vào những buổi chiều nóng nực. Điều đáng nói là hồ này sâu, tiềm ẩn nhiều hố sụp nên không cẩn thận có thể xảy ra sự cố đáng tiếc. Sự xuất hiện của nhiều bãi tắm tự phát như là bãi sông Hồng, Hồ Tây hay là Hồ Linh Đàm cho thấy là thủ đô đang thực sự thiếu những điểm bơi lội an toàn. Trong khi đó thì các bể bơi trên địa bàn đều có giá vé vào cửa khá cao, từ 40 tới 120.000 đồng một người một lượt nên không phải ai cũng có đủ điều kiện chi trả. Vâng, theo dõi những hình ảnh vừa rồi thì chắc hẳn là những khán giả sinh sống ở các vùng ven biển hay là các vùng quê nơi mà môi trường còn tương đối trong lành thì sẽ cảm thông với sự thiếu thốn không gian của người dân ở thành phố. Ở nông thôn thì những ngày này lũ trẻ có thể tha hồ được vui đùa ở trong làn nước mát của những khúc sông quê. Có một cái thú của trẻ con ở nông thôn mà có lẽ chỉ những người trải qua rồi mới hiểu được, đó chính là cái thú tắm sông. Như những đứa trẻ ngày xưa thì cũng dạy nhau bơi từ khi còn rất là bé nên những buổi chiều tắm sông như thế thì luôn rộn rã những tiếng cười nói xôn xao, chứ không phải như bây giờ thỉnh thoảng chúng ta lại nghe được thông tin là có học sinh tử vong vì chẳng may bị rơi xuống nước. Vâng, và những dòng sông quê thì đúng như trong lời bài hát, không chỉ tắm mát cho tuổi thơ của nhiều thế hệ mà còn để lại trong mỗi chúng ta nhiều kỷ niệm vui buồn của một thời đã xa. Và chính những kỷ niệm đó đã theo ta suốt cả cuộc đời. Và như ý thơ của Lê Huy Mậu, qua nửa đời phiêu dạt, những con người tha hương thì đều mong muốn lại được trở về úp mặt vào sông quê.